Bạn có bao giờ ngồi lặng yên và tự hỏi, khoảnh khắc này, ngay lúc bạn đang xem video này, thực sự là gì? Nó tồn tại ở đâu? Nó thực sự tồn tại không? Và điều kỳ lạ hơn, cái buổi sáng bạn còn là đứa trẻ, chạy chân trần trên sân nhà, tiếng cười vang lên trong nắng sớm. Nó có biến mất thật sự không? Hay nó vẫn đang nằm đâu đó, im lìm và trọn vẹn, trong một tầng nào đó của vũ trụ mà mắt thường ta không thể nhìn thấy? Vật lý học hiện đại đang dần hé lộ một sự thật gây choáng váng. Quá khứ, hiện tại và tương lai có thể không phải là ba thứ khác nhau. Chúng có thể cùng tồn tại cùng một lúc trong cùng một vũ trụ. Và nếu điều đó là sự thật, thì khái niệm thời gian trôi qua chỉ là một ảo giác mà bộ não con người tự dệt nên cho mình. Hãy cùng nhau khám phá điều đó trong video ngày hôm nay cùng lược sử ngày mai nhé. Từ nhỏ, tất cả chúng ta đều được dạy rằng thời gian giống như một dòng sông. Nó chảy từ quá khứ qua hiện tại rồi đổ vào tương lai. Chúng ta đứng trên một con thuyền nhỏ, không thể quay đầu, chỉ trôi mãi về phía trước. Nghe có vẻ hợp lý, nghe có vẻ hiển nhiên. Nhưng Albert Einstein, người đàn ông đã thay đổi toàn bộ cách chúng ta hiểu về vũ trụ, đã nói một điều rất khác. Ông gọi sự phân biệt giữa quá khứ, hiện tại và tương lai là một ảo giác bền vững. Không phải sự thật, là ảo giác. Vậy Einstein đang nhìn thấy gì mà hàng tỷ con người trước ông không thấy? Câu trả lời nằm trong thuyết tương đối, một trong những tư tưởng vĩ đại nhất lịch sử loài người. Theo Einstein, thời gian không phải là một thứ tuyệt đối, giống nhau với tất cả mọi người ở khắp nơi trong vũ trụ. Thời gian bị bẻ cong, co giãn và thay đổi tùy theo tốc độ bạn di chuyển và lực hấp dẫn xung quanh bạn. Hãy thử hình dung thế này. Nếu bạn bay trên một con tàu vũ trụ với tốc độ gần bằng tốc độ ánh sáng, rồi sau một năm quay trở về trái đất, bạn sẽ phát hiện ra rằng trên trái đất hàng chục năm đã trôi qua. Những người thân của bạn đã già đi, nhưng với bạn, thời gian mới chỉ trôi qua một năm. Vậy ai đúng, ai sai? Câu trả lời là cả hai đều đúng. Thời gian thực sự trôi khác nhau với từng người, từng vật thể, tùy thuộc vào vị trí và chuyển động của họ trong vũ trụ. Điều đó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là không có một hiện tại duy nhất cho toàn bộ vũ trụ. Cái gọi là bây giờ của bạn và cái bây giờ của một sinh vật đang sống trên một hành tinh cách bạn hàng triệu năm ánh sáng là hai khoảnh khắc hoàn toàn khác nhau. Vũ trụ không có một đồng hồ chung, không có một hiện tại cho toàn bộ vũ trụ. Bây giờ hãy đi sâu hơn một chút. Vật lý học hiện đại mô tả vũ trụ không phải trong 3 chiều không gian như chúng ta quen thuộc, mà trong 4 chiều, 3 chiều không gian cộng với 1 chiều thời gian. Người ta gọi đây là không thời gian, space-time. Trong mô hình này, thời gian không chảy. Thời gian là một chiều vật lý, giống hệt như chiều dài, chiều rộng và chiều cao. Và các nhà vật lý học có một tên gọi rất thú vị cho vũ trụ khi được nhìn nhận theo cách này, Block Universe, hay còn gọi là vũ trụ khối. Hãy thử hình dung thế này, lấy một cuốn phim điện ảnh. Khi bạn chiếu nó, bạn thấy từng khung hình chạy qua, cảnh sau nối tiếp cảnh trước. Nhưng khi bạn cầm cả cuộn phim trong tay, tất cả các khung hình đều đang tồn tại cùng một lúc. Khung hình đầu tiên không mất đi khi khung hình thứ hai xuất hiện. Chúng cùng ở đó, im lặng, song song với nhau trên cùng một dải phim. Vũ trụ, theo mô hình vũ trụ khối, chính là như vậy. Quá khứ không biến mất, nó vẫn đang ở đó, tại tọa độ thời không của nó. Khoảnh khắc bạn sinh ra, ngày bạn yêu lần đầu, buổi chiều bạn khóc một mình trong phòng, tất cả đều đang tồn tại, cố định, có tại tọa độ thời không của chúng. Tương lai cũng không phải là khoảng trống, nó đã ở đó, trong chiều thời gian của vũ trụ, chờ đợi để được đến lượt đi qua ý thức của bạn. Còn chúng ta, con người, chỉ là những sinh vật bị giam trong một điểm di chuyển dọc theo trục thời gian. Chúng ta trải nghiệm vũ trụ như thể đang xem phim từng khung một, nên ta có cảm giác rằng thời gian đang chảy. Nhưng thực ra, cả bộ phim đã ở đó rồi, đầy đủ, trọn vẹn, từ đầu đến cuối. Nếu thuyết tương đối đã làm bạn choáng ngợp, thì vật lý lượng tử sắp đưa bạn đến một tầm sâu hơn nữa của sự kỳ bí. Ở cấp độ hạt cơ bản, những thứ nhỏ bé đến mức không thể tưởng tượng nổi,
Thời gian hành xử theo những cách mà tri giác thưởng thức của chúng ta hoàn toàn thất bại. Hãy nói về nguyên lý chồng chất lượng tử. Một hạt electron trước khi được quan sát không ở một vị trí xác định nào cả. Nó đồng thời tồn tại ở nhiều trạng thái khác nhau cho đến khi có ai đó nhìn vào, đo lường nó và nó mới sụp đổ về một trạng thái duy nhất. Điều này không chỉ áp dụng cho vị trí mà cả cho thời gian. Có những thí nghiệm trong vật lý lượng tử gợi ý rằng các hạt có thể ảnh hưởng đến quá khứ của chính mình, một hiện tượng được gọi là quantum retrocausality, nghĩa là điều xảy ra ở hiện tại có thể quyết định điều đã xảy ra trong quá khứ. Nghe như khoa học viễn tưởng, nhưng đây là vật lý thực nghiệm. Các nhà khoa học đã thực hiện những thí nghiệm rất thực và kết quả thực sự chỉ về điều này. Còn hơn thế nữa, lý thuyết dây và cơ học lượng tử vòng đang gợi ý rằng ở cấp độ cơ bản nhất, vũ trụ không có chiều thời gian. Thời gian là một thuộc tính nổi lên, emergent property. Nó xuất hiện khi bạn có đủ nhiều hạt tương tác với nhau, giống như nhiệt độ xuất hiện từ sự chuyển động của hàng tỷ phân tử, dù bản thân mỗi phân tử không có nhiệt độ. Nói cách khác, thời gian có thể không thực sự tồn tại ở cấp độ nền tảng của vũ trụ. Nó chỉ là một khái niệm mà chúng ta cảm thấy, vì bộ não chúng ta được tiến hóa để xử lý thông tin theo trình tự. Phần tiếp theo của video này là phần nhiều người ít ngờ tới nhất, nhưng cũng gần gũi và thực tế nhất. Ngay cả cái hiện tại bạn đang trải nghiệm cũng không phải là thật. Bộ não bạn không phải một cái camera ghi lại thực tế trực tiếp. Nó là một cỗ máy dự đoán và biên tập cực kỳ phức tạp. Hãy biết rằng khi bạn nhìn thấy một thứ gì đó, ánh sáng mất thời gian để đi từ vật thể đến mắt bạn. Tín hiệu thần kinh mất thời gian để đi từ mắt lên não. Não mất thêm thời gian để xử lý và tạo ra hình ảnh mà bạn thấy. Toàn bộ quá trình này mất khoảng 80 đến 100 mili giây. Điều đó có nghĩa là cái bạn gọi là hiện tại thực ra là quá khứ, một phần nhỏ của một giây trước đó. Hơn nữa, não bạn còn biên tập lại ký ức và lấp đầy khoảng trống để tạo ra một trải nghiệm liên mạch mượt mà. Cái dòng chảy ý thức mà bạn cảm thấy không phải là thực tế khách quan. Đó là câu chuyện não bạn kể cho bạn nghe về thực tế. Thần kinh học gọi hiện tượng này là specious present, hay cái hiện tại giả tạo. Não bạn tạo ra một cửa sổ thời gian kéo dài khoảng 2-3 giây và gọi đó là thực tại. Nhưng bản thân cái cửa sổ đó đã là sự tổng hợp từ quá khứ và hiện tại. Bạn không bao giờ thực sự sống trong hiện tại. Bạn luôn sống trong ký ức ngắn hạn của chính mình. Bây giờ, hãy dừng lại và cùng suy ngẫm. Nếu mô hình vũ trụ khối là đúng, nếu quá khứ và tương lai đều đang thực sự cùng tồn tại, thì điều đó có nghĩa là gì đối với cuộc đời chúng ta? Thứ nhất, những người đã mất không thực sự mất đi. Tại tọa độ thời không của họ, họ vẫn đang sống, đang cười, đang hiện diện. Mất mát chỉ là khái niệm của chúng ta, của những sinh vật bị kẹt trong một chiều thời gian và chỉ có thể di chuyển về một hướng. Thứ hai, mọi khoảnh khắc đẹp đẽ bạn từng trải qua vẫn còn đó. Bữa tối đó với gia đình, buổi sáng đó khi ánh nắng chiếu qua cửa sổ và bạn cảm thấy bình yên lạ thường. Những khoảnh khắc ấy không biến mất vào hư không. Chúng đang tồn tại, không thể xóa nhòa, không thể phủ nhận, ở tọa độ cố định của chúng trong vũ trụ. Thứ ba, tương lai đã được viết ra, nhưng bạn không biết nó trông như thế nào. Điều này chạm đến câu hỏi triết học sâu sắc nhất của nhân loại. Chúng ta có tự do ý chí không? Nếu tương lai đã tồn tại dưới dạng một tọa độ thời không, thì các lựa chọn của bạn có thực sự là lựa chọn không? Đây là điều mà các nhà vật lý, triết học và thần học vẫn đang tranh luận quyết liệt và chưa ai có câu trả lời cuối cùng. Có một điều đẹp đẽ và hiển nhiên mà ít ai chú ý. Mỗi khi bạn nhìn lên bầu trời đêm, bạn đang nhìn vào quá khứ. Ánh sáng từ mặt trời mất 8 phút để đến trái đất. Điều đó có nghĩa là mặt trời bạn thấy là mặt trời của 8 phút trước, không phải bây giờ. Ngôi sao gần nhất với chúng ta, Proxima Centauri, cách trái đất hơn 4 năm ánh sáng. Ánh sáng của nó bạn thấy tối nay đã rời khỏi ngôi sao đó từ hơn 4 năm trước. Và những thiên hà xa xôi mà kính viễn vọng Hubble hay James Webb chụp được, những đốm sáng mờ nhạt đó là ánh sáng đã đi hàng tỷ năm trước khi chạm vào ống kính.
Bạn đang nhìn vào vũ trụ khi nó còn rất trẻ. Bạn đang nhìn vào quá khứ của vũ trụ bằng chính đôi mắt của mình, ngay lúc này, ngay buổi tối này. Quá khứ không chỉ tồn tại trong lý thuyết, nó đang in vào võng mạc của bạn mỗi khi bạn nhìn lên bầu trời đêm. Vậy cuối cùng, chúng ta là gì trong dòng chảy thời gian? Nếu vũ trụ là một khối 4 chiều khổng lồ, bất biến và toàn vẹn, thì mỗi người chúng ta là một sợi chỉ uốn lượn qua chiều thời gian của khối đó. Bạn không phải là một điểm duy nhất cô đơn đứng ở hiện tại. Bạn là toàn bộ đường đời của mình, từ khoảnh khắc bạn sinh ra cho đến khoảnh khắc bạn ra đi, cùng một lúc, trọn vẹn và không thể xóa mờ. Mỗi phiên bản của bạn, đứa trẻ thời thơ ấu, con người trưởng thành hay phiên bản lão hóa mà bạn sẽ trở thành, đều đang cùng tồn tại trong vũ trụ này. Không ai trong số họ mất đi. Họ đơn giản chỉ ở những tọa độ thời không khác nhau. Khoa học đang dần kéo chúng ta về phía một sự thật kỳ lạ và huyền diệu. Không có gì thực sự mất đi, không có gì chưa từng xảy ra. Mọi khoảnh khắc đều bất tử, chỉ là chúng ta không có đôi mắt để nhìn thấy điều đó. Lần tới khi bạn tiếc nuối về một ngày tháng đã qua, hãy nhớ rằng, theo vật lý học hiện đại, ngày tháng đó vẫn đang tồn tại. Nó không biến mất, nó đang nằm yên tại tọa độ của nó trong không thời gian, trọn vẹn và đầy sống động, chờ đợi trong im lặng của vũ trụ bất tận. Và có lẽ khoảnh khắc đẹp nhất trong cuộc đời bạn không phải là thứ đã mất đi mãi mãi. Nó chỉ đang ở một nơi khác trong thời gian. Cảm ơn bạn đã xem video này. Nếu video này khiến bạn dừng lại và suy nghĩ, thì vũ trụ đang làm đúng công việc của nó. Hẹn gặp lại bạn trong các video khám phá những tri thức tiếp theo về vũ trụ. Hãy để lại bình luận cho chủ đề ngày hôm nay và nhớ nhấn nút đăng ký theo dõi kênh Lược Sử Ngày Mai để cập nhật những video mới nhất nhé. Nếu bạn yêu thích nội dung của kênh và muốn ủng hộ tụi mình tiếp tục ra mắt những video chất lượng, đừng quên ghé thăm đường link Shopee của kênh để đặt hàng mà tụi mình đã để trong phần miêu tả của video này nhé. Hoặc bạn có thể donate cho kênh bằng cách quét mã trên màn hình. Để hoàn thành video này, tụi mình đã phải bỏ ra từ 10 đến 20 tiếng cho việc nghiên cứu, viết kịch bản, thu âm và dựng phim. Mỗi sự ủng hộ của bạn là một động lực to lớn để kênh tiếp tục phát triển và mang thêm các kiến thức bổ ích đến gần hơn với tất cả mọi người. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở những video clip tiếp theo.